Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay thì mình sẽ cùng các bạn vào tham quan cái bếp của mình. Mình rất là chú trọng đến cái không gian bếp. Và khi mình dọn về đây, nói chung tất cả các phòng khác thì mình kệ ai làm, nhưng mà riêng cái bếp thì mình muốn là nó phải phục vụ được tất cả những cái sự tiện lợi để mình có thể nấu ăn, có thể có được những cái giờ phút thoải mái trong cái căn bếp. Chào mừng các bạn đến với không gian bếp nhà mình. Thì mình sẽ giới thiệu qua một chút về cái bếp của Pháp. Cái không gian bếp của Pháp so với lại một nhà bếp ở Việt Nam thì có một cái điều căn bản là có hai cái vật dụng và trong bếp của một gia đình người Pháp không thể thiếu, đó là cái lò nướng và cái máy rửa chén. Ở Việt Nam thì do cái thói quen về lối sống cũng như là thói quen về ăn uống mà mình không trang bị hai cái vật dụng là lò nướng và máy rửa chén. Chứ còn ở bên Pháp này thì hai cái này nó là hai cái vật dụng cơ bản, chứ nó không phải là nhà nào giàu thì mới có, mà tất cả các nhà đều như nhau. Và khi thiết kế một cái bếp thì người ta đã phải chú ý đến việc là phải có đường cấp nước để lắp đặt máy rửa chén. Cái lò nướng ấy thì nó quan trọng là bởi vì là những cái món ăn của người Pháp thì người ta cần dùng rất nhiều đến cái lò nướng. Thành ra các bạn có hỏi mình là nấu ăn thường nấu ăn theo kiểu Pháp hay là kiểu Việt, thì mình có thể tận dụng cả hai hả? Với cái lò nướng thì mình có thể làm được khá nhiều những cái công thức nấu ăn của Pháp. Ví dụ như mình có thể làm được những cái món như là gratin, là cái món nướng với phô mai, là một cái món rất là đặc trưng của Pháp. Sau nữa là cái máy rửa chén, nó là một cái thứ quan trọng, gọi là thiết yếu nhất, bởi vì là nếu mà sau khi bày ra ở Việt Nam mình thì mỗi khi ăn xong thì mình luôn đùa, thực ra đùa thôi nhưng mà nó cũng là một cái vấn đề rất quan trọng, là cứ phải hỏi là thế thì ai sẽ là người rửa chén, người nào mà không nấu thì sẽ đi rửa chén chẳng hạn. Cái rửa chén nó cũng là một cái tư duy, cái lối sống của Việt Nam. Rồi mình cũng đi về và thuyết phục mọi người ở trong gia đình cũng như là một số bạn bè là nên mua lắp đặt cái máy rửa chén đi, nhưng mà nhiều người thì nó thành cái thói quen rồi, nói là có vài cái bát ăn xong thì rửa luôn đi chứ việc gì mà phải rửa chén, làm phải máy làm cái gì. Rồi có những cái lúc mà có khách đến nhà thì các bạn lại bảo là thì khách thì lâu lâu mới đến một lần. Thế nhưng cái việc mà mình phải rửa chén bằng tay nó tạo ra cho mình một cái sự ức chế nếu như mà những người khác không tham gia vào làm cùng với mình. Còn lại thì nếu như mà mình có cái máy rồi thì nó đỡ hơn cho các bạn nhiều lắm. Kể cả các bạn nam giới hay là nữ giới thì mình đều có thể làm như nhau. Hôm bữa mình có đọc ở đâu đấy có một cái bài báo nói là một cô nào đấy đã ly dị bởi vì anh chồng không chịu rửa chén. Thì mình nghĩ nếu như mà có một cái máy như thế này thì chắc sẽ không có cái chuyện đấy xảy ra. Ngoài hai món đồ kể trên ra thì trong căn bếp của Pháp cũng không thể thiếu một cái máy pha cà phê và một cái máy nướng bánh mì. Bởi vì buổi sáng thì gia đình mình cũng như là đa số các gia đình ở Pháp nói chung thường ăn bánh mì với bơ và mứt, và đồ uống sẽ là cà phê, sữa. Còn ngoài ra thì bây giờ với sự phát triển của những cái công nghệ làm bếp thì người ta đầu tư khá là nhiều những cái loại máy móc khác để phục vụ cho việc làm bếp. Ví dụ như là lò nướng không dầu, lò chiên không dầu, air fryer, hay là đồ nồi đa năng. Thì cái đấy thì nhà mình không có sử dụng, bởi vì cũng không có nhiều người và cũng không có yêu cầu làm nhiều. Mình lại quay trở lại với việc nấu ăn thì có một cái điều rất là ngộ là từ khi mình về mình sang sống ở bên Pháp thì mình mới nhận ra được là ờ, tại sao khi mình làm bất cứ cái món ăn gì thì tự nhiên nó ra cái hương vị Việt Nam, trong khi mà cũng ông xã nhà mình làm thì nó hoàn toàn là ra hương vị Pháp. Kể cả món rau xào, kể cả từ món rau xào trở đi cho tất cả những cái món khác mà cứ ông xã làm thì nó ra kiểu Pháp, mà mình làm thì nó ra kiểu Việt. Thì cái điều gì nó quy định nó làm nên cái sự khác biệt giữa món ăn của Pháp và món ăn của Việt. Cái này nó đi từ cái kinh nghiệm và từ những cái quá trình quan sát và đúc kết của Vân thôi, chứ không có ai nói cái điều này hết ấy. Thì ẩm thực Pháp nó khác với lại ẩm thực ở Việt Nam
ở chỗ là nó có những cái nguyên liệu rất là đặc trưng. Cái gì làm nên ẩm thực Pháp? Đó là rượu vang, phô mai, kem tươi và cái lò nướng. Còn Việt Nam mình thì sẽ rất ít món nướng. Làm bất cứ một thứ gì thì mình cũng phải có nước mắm vỏ vụ, nước mắm và hành và tỏi. Thì những cái đấy nó làm nên cái hương vị Việt Nam. Thì đa số các cái gia đình thì người ta hay làm cái bếp đằng trước cái khung cửa sổ, thì người ta sẽ để một cái bồn rửa chén. Nhưng mà mình thích là mình có thể tiếp cận trực tiếp cái cửa sổ nhà mình, sau đó thì mình mở cửa ra. Và nhất là bên ngoài thì mình có thể trồng cây. Ở đây mình có trồng được rau mùi, rau ngò. Đấy, các bạn vừa thấy được toàn cảnh cái căn bếp nhà mình. Mình xin được kết thúc video này tại đây, và sắp tới thì mình sẽ làm thêm nhiều video về các món ăn phương Tây hơn nữa. Nếu mà các bạn có một cái lò nướng thì chúng ta hoàn toàn có thể làm theo. Vân cũng rất hy vọng là các bạn sẽ sắm cho căn bếp nhà mình một cái máy rửa chén để có thể giải phóng sức lao động của mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chúc các bạn một ngày vui. Au revoir, à bientôt.